萧炎这才得知老师已被转移，如今因此退出战斗。在熊战的洞府中，萧炎这股极为可怕的灵魂波动抓走了药头，昏头将剧毒击中了他真正的目标——萧炎。Đúng vào khoảnh khắc Tiêu Viêm cứu được Dược lão và định chạy đi thì ở phía xa lại xuất hiện một làn khói quỷ dị. Từ bên trong đó, một thân ảnh hắc bào dần thành hình, đến khi mọi thứ dần rõ hơn, chỉ thấy Trích Tinh lão quỷ đeo một cái mặt nạ đen xì cũng liền hiện ra. Kinh khí trên người hắn bạo phát, một làn khói đen quỷ dị tản ra phô trương sức mạnh như muốn dọa Tiêu Viêm và Dược lão. Đối diện với hắn, Dược lão thanh âm vang lên đáp: "Trích Tinh lão quỷ, không ngờ ngươi cũng ở đây. Ta đã đến đây từ rất lâu rồi, chẳng qua không hiện thân mà thôi. Hơn nữa, ta còn muốn đợi cả thêm con cá lớn đồ đệ của ngươi nữa. Ngươi biết ta sẽ đến ư? Chuyện sớm muộn mà thôi, mặc dù phụ thân ngươi không khai, nhưng ta biết mảnh chìa khóa kia đang ở trên người ngươi, địa chủ rất hứng thú với nó. Các người giam giữ phụ thân ta sao?" Lời vừa dứt, hai mắt Tiêu Viêm cũng liền lạnh đi, khóe miệng giật giật giống như chuẩn bị nổi lên một cơn thịnh nộ. Thấy thế, Dược lão nhìn Tiêu Viêm thều thào nói: "Tiểu tử đi thôi, hắn đã là ngũ tinh đấu tôn đỉnh phong, ngươi không phải là đối thủ của hắn." Nghe vậy phía xa, Trích Tinh quát lớn nói: "Có lão phu ở đây, các ngươi muốn rời đi dễ như vậy sao?" Tới đây, Tiêu Viêm ánh mắt lạnh tanh, bàn tay đang nắm lấy Dược lão chợt buông ra, thân hình chậm rãi tiến lên, ánh mắt nhìn chằm chằm vào đối thủ. Sau đó khẽ quay đầu lại, anh ấy nhìn thấy Dược lão nhẹ nhàng nói: "Lão sư, người vào giới chỉ đi, việc ở đây còn lại cứ giao cho con." Lời vừa dứt, hai mắt Tiêu Viêm đột nhiên nhắm lại, một cỗ năng lượng xung quanh bất chợt bạo phát, dị hỏa quanh người cứ thế tràn ra. Nháy mắt sau mở mắt ra, Tiêu Viêm quát: Nói xong, một thân ảnh gầu lòi cũng liền xuất hiện. Ở bên cạnh nhìn Tiêu Viêm đã quyết tâm như vậy, Dược lão chỉ khẽ gật nhẹ đầu, ngay lập tức thân hình hóa thành một làn khói trắng rồi dung nhập vào chiếc nhẫn trên tay Tiêu Viêm. Thế nhưng, ngay khi Dược lão biến mất, trước mắt Tiêu Viêm, cái lão Trích Tinh kia đã liền hành động, một luồng xoáy tím đen trên đỉnh đầu hiện ra. Ngay sau đó, từ bên trong nó, những sợi xích như tia chớp đã liền phóng thẳng xuống dưới. Tại những sợi xích đang lao tới, Tiêu Viêm cước bộ di chuyển, ngay lập tức hóa thành một tia chớp, anh ấy cũng liền nhảy lên tránh né khiến những sợi xích kia chật nhịp. Tuy nhiên, những sợi xích kia rất nhanh đã đổi hướng, sau đó liền lao về phía Tiêu Viêm và đuổi theo anh ấy. Thế nhưng, thi triển Tam Thi Lôi Động, Tiêu Viêm đã lại một lần nữa tránh né, thân hình không ngừng lượn qua lượn lại giữa không trung. Giờ khắc đó, chỉ thấy từng tia chớp lóe sáng giữa hàng trăm sợi xích mà thôi, và sau một hồi, rốt cuộc, Tiêu Viêm cũng không muốn chạy trốn nữa, trọng xích đã liền xuất hiện, theo bàn tay Tiêu Viêm vuốt lên thân xích, một màu cam nóng cháy cũng ngay lập tức sáng lên. Cầm trọng xích trong tay, anh ấy liền lao lên hung hăng đập thẳng vào những mũi đao sắc nhọn đang lao tới người mình. Cứ như thế, không trung nổ vang từng trận rung động kịch liệt, kinh khí tỏa ra không ngừng nghỉ, khiến nơi đây như bừng sáng, màu đỏ cam và tím đen quỷ dị không ngừng lan ra. Chớp mắt trôi qua, hàng trăm đòn công kích đã va chạm vào nhau. Thế nhưng, những sợi xích kia vẫn không thể nào chạm tới người Tiêu Viêm. Bất chợt, đang lúc bị công kích dữ dội, Tiêu Viêm trọng xích liền vung lên, sau đó, một đòn diễm phân phệ lãng xích phóng ra, mang theo khí lãng hình vòng cung, đập thẳng vào những sợi xích quỷ dị khiến nó gãy đoạn. Cùng lúc này ở bên ngoài, Thiên Hỏa Tôn giả cùng tên Tôn lão có thân hình bé tí của hồn điện vẫn đang giao chiến hết sức quyết liệt. Cầm cây roi ngập tràn hỏa diễm trên tay, Thiên Hỏa Tôn giả không ngừng quật về phía đối thủ, khiến tên kia nhanh chóng bị hất văng. Cứ như thế ở giữa không trung, hai người không ngừng va chạm quyết liệt. Gần đó, một tên Tôn lão của hồn điện cũng đang bị Thiết Kiếm Tôn giả công kích, từng thanh phi kiếm vàng rực phóng ra, khiến tên kia cũng phải mau chóng bay người tránh né. Trước những mũi kiếm như vụ bão tràn ra, tên Tôn lão kia có chút yếu thế, thân hình không ngừng đảo qua đảo lại. Tuy nhiên, sau một hồi chạy trốn, lưỡi hái trong tay hắn lại bất ngờ vung ra, một luồng ánh sáng hình vòng cung liền ập thẳng về phía Thiết Kiếm Tôn giả. Cùng lúc đó, Thiên Yêu Khôi cũng đang chiến đấu rất kịch liệt, chỉ nháy mắt qua đi, quyền cước của nó đã cùng một gã đấu tôn đánh vào hàng chục lần. Giữa không trung, chỉ thấy những luồng kinh khí phóng ra, kèm theo khe nứt không gian xuất hiện. Vài đường va chạm cơ bản, tên cường giả hồn điện kia cũng phải thủ huyết, thân hình chật vật mãi mới đứng lại được. Gần đó, Tử Nghiên cũng rất bá đạo, dùng bao tay của Thiên Yêu Hoàng, Tử Nghiên hung hăng đánh ra một quyền. Bất chợt bùng một tiếng, toàn bộ đám người hồn điện đều bị hất văng, những tên đấu tông yếu ớt trong vòng sáng thì lập tức bỏ mạng. Còn Tiểu Y Tiên, nàng cùng một tên đấu tôn gầy gò cũng va chạm hết sức mạnh mẽ. Giữa không trung, kinh khí kèm theo khe nứt không gian không ngừng bạo phát, tốc độ của hai người quả thực là kinh khủng vô cùng. Phía xa, Phong Tôn giả và Mộ Cốt thì như nước với lửa, một xanh một tím, từng luồng kinh phong không ngừng đánh vào nhau. Có thể nói, trong những cường giả đấu tôn xuất hiện, hai người là mạnh mẽ nhất. Vì thế, cuộc chiến giữa cả hai cũng là vô cùng căng thẳng. Giữa không trung, từng đòn công kích cứ thế đánh ra đầy mạnh mẽ, khiến kinh khí không ngừng khuếch tán ra xung quanh. Cùng lúc này ở bên trong hồn điện, Tiêu Viêm sau một hồi bị Trích Tinh lão quỷ công kích dồn dập, anh ấy cuối cùng đã bị hất văng ngược lại. Tới đây, Trích Tinh lão quỷ nhanh tay, năng lượng cấp tốc ngưng tụ, một chảo liền phóng về phía Tiêu Viêm mà chụp lấy. Rất may trong khoảnh khắc đó, Tiêu Viêm đã kịp thời tránh né.
Tuy vậy, khi bàn tay kia đập vào trọng xích, anh ấy cũng bị hất văng, thân thể đập mạnh xuống mặt đất. Tới đây, Tiêu Viêm âm thầm tính toán, chính mình không thể lấy cứng đối cứng cùng tên kia, phải mau chóng ra ngoài hội hợp cùng đồng đội. Nghĩ tới đây, anh ấy định động thân thì phía trước, thân thể Trích Tinh đã lao tới, bàn tay hắn vươn ra định chộp lấy Tiêu Viêm. Đối diện với nó, Tiêu Viêm cũng mau chóng thi triển Tam Thiên Lôi Động đến cực hạn, ngay lập tức lùi lại tránh né. Khi một chảo của Trích Tinh chật nhịp thì đồng thời trước ngực Tiêu Viêm, hỏa diễm cũng mau chóng ngưng tụ lại, 4 màu hỏa diễm đồng thời hiện ra. Thấy vậy, Trích Tinh vẫn tiếp tục đuổi theo Tiêu Viêm, cùng lúc đó, một quả cầu ngưng tụ lực lượng khủng bố cũng thành hình. Sau một hồi đuổi theo bất thành, Trích Tinh lão quỷ đột nhiên nhăn mặt, bởi vì ở phía trước, trên tay Tiêu Viêm, một đóa Phật Nộ Hỏa Liên đã ngưng tụ lại. Chứng kiến đóa hỏa liên với màu sắc sặc sỡ, Trích Tinh lão quỷ khẽ lẩm bẩm, chưa kịp đánh ra công kích thì trên tay Tiêu Viêm, đóa hỏa liên kia đã chậm rãi rời khỏi tay. Theo tiếng quát của Tiêu Viêm vừa dứt, đóa hỏa liên đột nhiên nổ mạnh trước người Trích Tinh lão quỷ, khiến toàn bộ nơi đây rung động. Nhất thời, vụ nổ hỏa diễm kinh người bạo phát làm năng lượng kinh người không ngừng lan ra khắp mọi ngõ ngách. Cũng vì vậy, khi hỏa diễm đập vào những lồng giam, nó liền khiến làn khói đen quỷ dị bao trùm những lồng giam linh hồn liền biến mất. Bởi thế, chỉ trong nháy mắt, những linh hồn đang bị nhốt lại nhân cơ hội đó liền chạy đi, khiến nơi đây trở thành một mớ hỗn độn, tiếng người la hét cùng thanh âm va chạm không ngừng vang lên. Thấy vậy, Trích Tinh lão quỷ liền lao về phía Tiêu Viêm chút giận. Thế nhưng, Tiêu Viêm đã ngay lập tức phóng người đi. Đồng thời vào lúc đó, anh ấy ném ra hỏa lôi tử về phía hắn ta, rồi nổ tung, khiến Trích Tinh lão quỷ bị thương nhẹ. Tuy vậy, hắn vẫn cố chấp đuổi theo Tiêu Viêm. Khi đến gần, hắn liền một chảo bổ tới lấy mạng Tiêu Viêm. Những tưởng vào lúc đó, Tiêu Viêm đã gặp phải nguy hiểm thì đáng tiếc, thứ hắn vừa xé nát lại chỉ là ảo ảnh, còn Tiêu Viêm, anh ấy đã biến mất trong khói bụi mịt mù. Tới đây, Trích Tinh tức giận gằn giọng quát: "Tiêu Viêm, hôm nay xem ngươi có thể chạy đi đâu." Dứt lời, hắn lập tức lao ra ngoài đuổi theo. Còn Tiêu Viêm rất nhanh ra được bên ngoài, thấy chàng quyết chiến hỗn loạn trước mắt, anh ấy hô lớn nói: "Đã cứu được người, mau đi thôi." Nghe vậy, toàn bộ cường giả bên phía Tiêu Viêm trên mặt xuất hiện một nét mừng rỡ, đẩy lui xong đám người hồn điện, tất cả đồng thời lao đi. Chỉ trong nháy mắt, tất cả đã hợp lại với Tiêu Viêm. Sau đó, lấy thân hình nam nhân kia dẫn đầu, mọi người mau chóng tiến về phía trước. Cứ như thế, từng đạo thân ảnh lướt đi với tốc độ xé gió và không ngừng lao nhanh về phía trước, vượt qua không gian quỷ dị của hồn điện. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc đó, phía sau họ, Trích Tinh đạo tuổi tới, vừa kết ấn, thanh âm hắn ta vừa vang lên quát: "Phong tỏa không gian, khóa!" Lời vừa dứt, ở giữa không trung, một vòng hình cầu sáng lên, màu tím quỷ dị bắt đầu bao phủ nơi đây, tạo thành một bức tường vây lấy đám người Tiêu Viêm. Đang bay nhanh, Tiêu Viêm cùng mọi người thấy một màn này cũng phải mau chóng dừng lại. Đồng thời ở phía sau, đám tôn lão của hồn điện cũng đuổi tới. Rất nhanh, ở giữa, Trích Tinh thanh âm vang lên quát: "Phong Nhàn, đợi ta thu thập tên tiểu tử kia sẽ cho ngươi biết, đây không phải là nơi các ngươi muốn đến thì đến, muốn đi thì đi." Lời vừa dứt, Trích Tinh chân đạp hư không chậm rãi đi về phía Tiêu Viêm, còn đám tôn lão xung quanh, bọn họ đã liền lao lên trước. Đối diện với bọn họ, đám người phong tôn giả cũng phải mạnh mẽ lao ra. Một lần nữa, hai bên lại tiếp tục va chạm kịch liệt. Tới đây, Tiêu Viêm nhíu mày, đang trong lúc anh ấy suy nghĩ thì đúng vào lúc ấy, Tử Nghiên đột nhiên đi ra rồi nói: "Để ta ngăn cản hắn lại." Nghe vậy, Tiêu Viêm lưỡng lự một hồi rồi gật đầu đáp: "Được, giúp ta tranh thủ một ít thời gian, nhớ cẩn thận, nếu không được lập tức lui lại." Dứt lời, anh ấy bàn tay khẽ động, năng lượng tới từ hỏa diễm 4 màu rực rỡ tạo thành một luồng xoáy bắt đầu ngưng tụ lại trước ngực. Còn Tử Nghiên, khi tên kia vừa lao tới thì cô nhóc cũng đã phóng tới chặn hắn lại, quyền cước tung ra túi bụi khiến tên kia cũng phải giật mình. Tuy nhiên, chỉ vài đòn tung ra, Tử Nghiên đã bị hắn đẩy lùi. Tới đây, cô bé tức giận, ngay lập tức màu tím trên người bạo phát, thân ảnh trưởng thành hiện ra. Thế vậy, Trích Tinh bàn tay nắm lại, một cái lồng giam tím đen quỷ dị đã liền hiện ra, rồi nhốt Tử Nghiên vào bên trong đó. Đáng tiếc, Tử Nghiên chỉ cười nhẹ nói: "Dám dùng không gian chi lực trước mặt bà đây, người còn non lắm." Dứt lời, nàng liền một chưởng phá vỡ cái lao tù kia. Sau đó thân hình lao lên, chỉ trong nháy mắt, đôi chân thon dài kia đã lại một lần nữa lao tới Trích Tinh lão quỷ, liên tục tung quyền khiến lão ta kinh ngạc. Thế nhưng, khi thấy Tiêu Viêm đã ngưng tụ lại được một luồng năng lượng khủng bố, Trích Tinh cũng không dám nhây nữa. Ngay lập tức, hắn ta liền lao về phía Tử Nghiên với tốc độ cực nhanh. Tới đây, Tử Nghiên chỉ có thể trực tiếp ngạnh kháng mà thôi. Sau một hồi, Tử Nghiên đã bị tên kia đẩy bay, còn Trích Tinh, một đòn toàn lực tạo thành thủ chảo cũng mau chóng ngưng tụ rồi phóng ra. Giờ khắc đó, Tử Nghiên không kịp làm gì, cô bé chỉ có thể trơ mắt ra nhìn mà thôi. Thế nhưng đúng vào giờ phút đó, không trung lại xuất hiện một cái khe nứt. Ngay sau đó, chỉ thấy một bàn tay rắn chắc mạnh mẽ đỡ lại thủ chảo của Trích Tinh. Cuối cùng, ầm một tiếng, thủ chảo kia liền vỡ tan. Sau đó, thân ảnh hung chiến chật vật hiện ra. Thấy vậy, Tử Nghiên cười nói: "To con, không phải ngươi đang du lịch đại lục sao?" Nghe thế, hung chiến gãi đầu tự lẩm bẩm nói: "Không phải ông đây muốn, mà là bị ném tới." Nghĩ tới đây, hắn chỉ có thể cười gượng vài tiếng. Còn phía xa kia, năng lượng trước ngực Tiêu Viêm đã ngày càng cuồng bạo hơn, bất chợt ánh sáng lóe lên, sau đó một đóa hủy diệt hỏa liên với màu sắc rực rỡ cũng thành hình.
Đến đây thì hết tập 132. Liệu rằng tập 133 sẽ hấp dẫn đến mức nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút ở video tiếp theo để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!